Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Để thay đổi những món chay cho lạ miệng thì Diễm có làm thử món cơm nếp kiểu Hàn Quốc này. Công thức thì Diễm được chị Kiều Trinh sống ở Hàn Quốc chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn chị rất là nhiều. Cơm nếp khi mà mình nấu lên rất là dẻo, thơm thiệt thơm, kết hợp với lại trái cây khô và những cái loại hạt bổ dưỡng nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món cơm nếp kiểu Hàn này với Diễm nha. Nếp để dùng cho công thức này thì mình nên dùng nếp hạt tròn ha. Mình cần 500g. Diễm dùng nếp cái hoa vàng hiệu 2 con gấu trúc. Nếp hạt tròn này khi mà mình nấu thì cái hạt nếp nó không có bị nát, đồng thời nó vẫn có một cái độ dẻo rất là ngon. Nếp mình không có cần ngâm, mình chỉ cần mang đi mình vo rửa cho sạch thôi nha. Thường thì Diễm thấy mình vo 2 lần nước là được. Nếu mà mình muốn làm mình để lâu thì mình vo cho thiệt là sạch. Nhưng mà nếu mà mình vo sạch quá thì những cái dinh dưỡng trong cái hạt nếp nó cũng mất đi nhiều đó. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình đổ ra một cái rây nha. Rồi mình để ở đây cho nếp nó ráo nước khoảng 5 phút. Tại vì mình muốn canh cái lượng nước cho chính xác đó. Vì vậy mình nên để cho nếp nó ráo. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Ở đây Diễm có nho khô, mình cần là 60g. Nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình có thể cho thêm cũng được. Diễm dùng hiệu này ha, cách đo mà bằng cup thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Về hạt thì mình cũng cần 60g. Để cho bổ dưỡng thì mình nên dùng nhiều cái loại hạt nó trộn với nhau. Cái này thì Diễm mua sẵn nè, trong đây nó có hạnh nhân nè, hạt ốc chó nè. Và cái loại này nó đã cắt sẵn nhỏ, thì cắt nhỏ như vậy khi mà mình trộn vào trong xôi nó sẽ bám chặt hơn. Nhưng mà Diễm thấy nó lại không ngon bằng mình để nguyên cái hạt to. Mình dùng nồi cơm điện để mình nấu nha. Nếp sau khi mà mình để ráo nước khoảng 5 phút thì mình cho vào trong nồi cơm. Tiếp theo mình sẽ cho nho khô nè. Và những cái loại hạt. Diễm nêm vào đây 2g muối, này là muối biển. Thì nếu mà Diễm đo bằng cái muỗng cà phê nó là 1 muỗng cà phê. Cái hiệu này là Diễm dùng. Nếu mà mình không có muối biển này thì mình dùng muối thường cũng được, thì mình phải cân nha 2g thôi. Nếu mà mình đo 1 muỗng cà phê nó tới 6g lần đó. Tiếp theo mình có 16g nước tương là 1 muỗng canh. Diễm dùng nước tương hiệu Maggi ha, cái vị của nó thì không có mặn. Về đường thì mình cần 120g đường nâu. Diễm dùng hiệu này thì đường nâu giúp cho cái hạt nếp nó có cái màu đẹp, đồng thời nó không có bị cứng khi mà mình nấu chung. Nếu mà mình không có cân thì mình sẽ đong là 1 cup đường nâu. Ở đây mình thấy lượng đường nó hơi nhiều, nhưng mà thật ra khi mà mình cho vào nếp mình nấu xong thì cái vị thấy rất là vừa, không có bị ngọt lắm đâu. Cho đường vào chung với nếp luôn, rồi mình đong nước. Lượng nước là 575ml. Tiếp theo mình có 12g dầu mè. Dầu mè thì Diễm dùng hiệu này. Có dầu mè đó giúp cho hạt nếp nó bóng ha, đồng thời nó cũng sẽ thơm hơn rất là nhiều. Và thêm một nguyên liệu nữa nếu mà mình có thì Diễm thấy mình nên cho, đó chính là bột quế. Mình cho 1/2 muỗng cà phê là 1g. Diễm có thử nấu có bột quế và không có bột quế thì Diễm thấy có bột quế đó nó thơm hơn rất là nhiều. Sau khi cho tất cả nguyên liệu vào trong nồi thì mình khuấy, mình trộn cho đường nó tan nha. Lưu ý là phải trộn thật là kỹ cho đường nó tan hoàn toàn. Không ấy thì khi mà mình nấu thì nó sẽ dễ bị cháy ở bên dưới. Đó, mình thấy đường đã tan hẳn như vậy. Thời gian khuấy thì chắc cũng khoảng 3 phút á. Rồi bây giờ mình bắt lên mình nấu liền luôn ha. Tùy cái nồi cơm điện của mình nó có chức năng gì. Thì cái nồi của Diễm nó có cái chức năng là dùng cho mình nấu hỗn hợp và nếp. Đó là cái chức năng này. Vì vậy Diễm sẽ chọn cái chức năng này để Diễm nấu. Còn nếu mà mình cái nồi cơm điện bình thường thì mình cứ bấm nút nấu cơm bình thường mình nấu thôi. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái khuôn. Diễm dùng cái khuôn này hình chữ nhật, có kích thước là 22 x 28 cm. Và mình cho khoảng 1/3 muỗng canh dầu mè vào trong khuôn. Mình phết ra cho đều ha. Như vậy để khi mà nếp chín rồi đó, mình cho vào mình ép lúc mà mình lấy ra rất là dễ dàng. Khi mà nồi cơm điện nó vừa bật nút thì mình sẽ lấy xôi ra liền luôn. Mình xới lên cho thiệt là đều. Tại vì Diễm thấy thường mấy cái hạt nó hay nổi lên trên. Đó, mình xới đều như vậy. Nho khô cũng vậy nữa.
để khi mà mình dàn ra khuôn á, nó sẽ được đều, mình ăn chúng á, nó ngon hơn. Đó, mình thấy ở đây cái hạt nếp rất là dẻo ha. Sau khi xới đều xong thì mình múc liền ra khuôn. Lưu ý lúc này là cái xôi nếp nó vẫn còn rất là nóng nha. Như vậy thì khi mà mình ép á, nó mới bám chặt và nó đều. Khi cho vào trong khuôn á, thì mình cứ trải ra cho đều. Khi mà mình thấy đều hết rồi, lúc đó mình mới ém lại. Ăn cái món cơm nếp này á, Diễm liên tưởng tới món xôi vị của Việt Nam mình lắm luôn. Rất là ngon. Tùy mình thích ha, mình có thể ép trong một cái khuôn lớn như vậy, hoặc là mình chia ra từng cái khuôn nhỏ, hoặc là mình vo nó lại thành từng viên cũng được luôn. Nhưng mà kiểu của người Hàn Quốc làm á, thì sẽ ép trong khuôn. Đó, mình ép cho cái mặt nó mịn như vậy và thiệt là chặt luôn ha. Sau đó Diễm sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm đó, Diễm đậy lên trên nè. Rồi mình lấy một cái tấm thớt hoặc là một cái bảng gì mà nặng chút á, mình sẽ ép xuống nữa. Như vậy cho cái miếng xôi nó sẽ được chắc hơn. Khi mà mình cầm mình cắt ra nó không có bị bể ra. Theo như chị Kiều Trinh chia sẻ đó thì mình nên để một cái tấm thớt. Rồi mình lấy cái vật gì nặng đó mình đè lên trên. Nhưng mà Diễm thấy Diễm ép như vậy cũng vừa đủ rồi. Tùy mình chọn nha. Lúc mà cái cơm nếp này nó còn nóng thì mình thấy nó mềm. Nhưng mà khi mà nó nguội thì nó sẽ săn lại. Sau khi mà mình ép mình thấy cái độ chặt vừa ý rồi á, thì mình để ở đây cho cái cơm nếp này nó nguội hẳn hoàn toàn ha. Thời gian á, thì cũng tùy thuộc vào cái nhiệt độ của nhà mình. Diễm á, thì Diễm để 2 tiếng là Diễm thấy nó đã nguội rồi. Còn nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, thì mình có thể phải để 4 tiếng. Sau 2 tiếng á, Diễm kiểm tra, Diễm thấy á, xôi nó đã săn lại và nó nguội rồi ha. Bây giờ á, mình chia ra thành từng cái miếng nhỏ. Tùy mình thích nha. Mình cứ chia một cái miếng vừa ăn thôi. Cái món xôi này á, thì Diễm thấy tiện một cái là mình có thể làm sẵn. Mình cất vào trong tủ lạnh hay là tủ đông đá đều được. Hoặc là nếu mà mình đi chơi dạng như mình đi picnic á, mình sẽ nấu sẵn xong mình gói ra thành từng miếng như vậy nè. Mình mang theo tiện lắm. Và Diễm nghĩ rất là ngon luôn. Với cái khuôn có kích thước là 22 x 28 cm á, thì Diễm chia được 12 miếng. Mình ăn một miếng như vậy là vừa luôn. Đó, nhờ mình có thoa dầu đó, vì vậy khi mà mình lấy ra rất là dễ dàng. Còn không ấy thì mình cứ lót một cái màng bọc thực phẩm ở dưới cũng được luôn. Khi ăn á, thì mình có thể rắc thêm một tí xíu hạt lên trên, vừa hấp dẫn mà cũng bổ dưỡng nữa. Miếng xôi lúc mà mình cầm á, nó không hề bị dính tay nha, rất là săn chắc nhưng mà ăn dẻo ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm món cơm nếp kiểu Hàn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.